Chào bạn, tôi là Trang KTT. Nếu bạn vô tình gặp video này, có thể đây là một sự dẫn dắt quan trọng của vũ trụ. Hãy mở lòng đón nhận. Cách bạn nhìn thế giới sẽ quyết định cách thế giới đối xử với bạn. Hãy vận dụng tiềm thức của mình để sáng tạo, để thu hút những điều bạn muốn, để nhận được sự giàu có, thịnh vượng. Tiềm thức sẽ kết nối với vũ trụ và vũ trụ sẽ đưa ra các chỉ dẫn cho riêng bạn. Vậy nên, hãy giữ cho ý thức của bạn tràn ngập những điều tốt đẹp và tiềm thức của bạn sẽ mô phỏng chính xác những gì bạn đang tập trung nghĩ về. Hãy nghe những lời thôi miên, xúc tích ngắn gọn nhưng chứa đựng sức mạnh vô cùng lớn. Chúng sẽ giúp bạn nâng cao tần số rung động của tâm trí. Khi tần số của bạn tăng cao, bạn sẽ được chuyển đến không gian cao hơn, không gian của hạnh phúc, thịnh vượng và sung túc tiền bạc. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh. Tôi mạnh mẽ. Tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân
của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh. Tôi mạnh mẽ. Tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét.
mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp.
ngày hôm nay tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại.
mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận.
tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh. Tôi mạnh mẽ. Tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc.
cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường.
Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi.
tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và lực hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la.
Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh. Tôi mạnh mẽ. Tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày, trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi tin vào sự tồn tại của sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn. Tôi tin vào những điều kỳ diệu của vũ trụ bao la. Tôi tin vào sự dẫn dắt linh thiêng của tiềm thức. Tôi hạnh phúc đón nhận may mắn, phước lành từ vũ trụ. May mắn luôn đến với tôi, giúp tôi trải nghiệm sự giàu có, thịnh vượng trong cuộc sống này. Tôi vui mừng khi người khác đạt được điều tốt đẹp và thành công. Tôi bỏ qua sự ghen tị và ganh ghét. Mỗi việc tôi làm luôn tích lũy may mắn cho tôi và là sức mạnh để tôi tiến đến giàu có. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng.
tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình. Tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận. Tôi đang đi đúng con đường để đón nhận nhiều tiền bạc, niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của tôi ngày càng tốt hơn. Tôi thừa nhận những thiếu sót và khuyết điểm để sửa đổi chúng. Tôi luôn nâng cao giá trị của chính mình. Tôi luôn khai phá năng lực diệu kỳ bên trong tôi và phát triển mỗi ngày. Tôi luôn nhìn thấy cơ hội trong mọi hoàn cảnh. Tôi là người sáng tạo cuộc sống của chính mình. Tôi thu hút mọi thứ đến với tôi. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào những điều tốt đẹp. Ngày hôm nay, tôi chọn tập trung vào bản thân mình. Ngày hôm nay, tôi chọn thay đổi để trở nên thịnh vượng, giàu có. Ngày hôm nay, tôi chọn yêu thương để dẫn đường. Ngày hôm nay, tôi chọn tin vào những điều kỳ diệu, phép màu của cuộc sống. Tôi tạo ra vô vàn tiền bạc cho tôi. Tôi luôn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, dịu dàng và trái tim ấm nóng. Tôi đón nhận nhiều nguồn kiến thức phong phú, uyên bác, đưa tôi đến với sự giàu có, thịnh vượng. Tôi bản lĩnh, tôi mạnh mẽ, tôi dũng cảm. Tôi tạm biệt quá khứ đau khổ để sống tốt với niềm vui của hiện tại. Mỗi ngày trong tôi đều tràn ngập ánh mặt trời. Tôi tin rằng tất cả mọi việc đều là sự sắp đặt tốt nhất vũ trụ dành cho tôi. Tôi học cách biết ơn mọi thứ xung quanh mình.
tôi không ngừng mở rộng giới hạn của bản thân. Mọi việc tôi làm rất thuận lợi. May mắn, tiền bạc và tài sản liên tục về với tôi. Tôi là hiện thân của hạnh phúc. Tôi là hiện thân của bình an. Tôi là hiện thân của giàu có. Tôi là hiện thân của phước lành. Tôi là hiện thân của may mắn. Mỗi ngày, tôi chọn sống trong tình yêu thương và lòng biết ơn vô tận.